Kiev đối mặt ác mộng tháng 5 khi cường độ không kích của Nga đạt mức dữ dội nhất kể từ đầu năm nay. Nhà máy lọc dầu lớn ở miền Nam nước Nga bốc cháy sau khi bị UAV tấn công. Đáng chú ý, phe Nga nói Ukraine tích đủ quân, sắp phản công lớn ở Zaporizhia. Nga cảnh báo nghiền nát quân Ukraine nếu dám manh động ở vùng Kherson. Căng thẳng sục sôi, Nga nói về cảnh đổ máu tàn khốc khi phương Tây hỗ trợ vũ khí để Ukraine phản công. Trung Quốc nói gì khi Nga cáo buộc Ukraine tấn công Điện Kremlin? Mỹ gấp rút bổ sung hệ thống tên lửa chống tăng Javelin. Một số tin tức đáng chú ý khác, Thượng viện Mỹ cân nhắc đưa ra dự luật cạnh tranh Trung Quốc 2.0 về công nghệ, an ninh, Đài Loan. Mỹ và Philippines muốn chia sẻ thông tin tình báo theo thời gian thực về Trung Quốc. Các chỉ huy Mỹ, Nhật, Hàn lần đầu có mặt trên tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo Mỹ. Ở cuối chương trình, các phi hành gia thực hiện nhiệm vụ mạo hiểm bên ngoài trạm vũ trụ quốc tế. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế, mở đầu là cập nhật tình hình chảo lửa sục sôi đêm ngày ở Đông Âu. Thưa quý vị, liên tiếp 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5, mặt trận Ukraine bị cày nát bởi các cuộc không kích của Nga ngay trong đêm. Người đứng đầu chính quyền quân sự của Kiev cho biết Moscow đã tấn công thủ đô với cường độ dữ dội nhất kể từ đầu năm 2023. Theo Sputnik, ông Serhiy Popko, người đứng đầu chính quyền quân sự Kiev cho biết là Nga đã tiến hành một cuộc không kích khác vào thủ đô. Đây là đòn tấn công thứ 3 chỉ trong vòng 4 ngày đầu tháng 5. Thành phố chúng tôi chưa bao giờ trải qua tần suất không kích dày đặc và cường độ dữ dội như vậy kể từ đầu năm nay. Trước đó, lệnh báo động không kích đã được ban bố tại Kiev và các thành phố lớn khác của Ukraine. Sputnik cho biết cường độ tấn công của Nga đã tăng lên rõ rệt sau khi có thông tin 2 máy bay không người lái của Kiev nhắm mục tiêu vào Điện Kremlin. Ukraine phủ nhận liên quan vụ việc. Kể từ ngày 10 tháng 10 năm 2022, 2 ngày sau khi cầu Crimea bị phá hủy nặng nề, Nga đã tiến hành các đợt không kích chính xác nhắm vào cơ sở hạ tầng của Ukraine để trả đũa cuộc tấn công cực đoan của Kiev. Hãng thông tấn TASS đưa tin một vụ tấn công bằng máy bay không người lái đã thiêu đốt một hồ chứa nhiên liệu tại một trong nhà máy lọc dầu lớn nhất miền Nam nước Nga. Theo cập nhật từ cơ quan ứng phó khẩn cấp của khu vực, đám cháy được dập tắt sau 2 giờ, nhà máy đã hoạt động trở lại bình thường. Vụ việc xảy ra tại nhà máy lọc dầu Eshki, gần cảng Novorossiysk ở Biển Đen thuộc vùng Krasnodar. Cơ sở này có công suất xử lý khoảng 6,6 triệu tấn dầu mỗi năm. TASS dẫn lời bộ phận truyền thông của nhà máy cho biết mọi rủi ro đã được xử lý. Lực lượng chức năng đang đánh giá thiệt hại sau vụ việc. Được biết trước đó, một kho nhiên liệu gần cây cầu nối đất liền Nga với bán đảo Crimea cũng đã bất ngờ bốc cháy. Thống đốc vùng Krasnodar, Veniamin Kondrashev, bình luận trên Telegram rằng các đơn vị ứng phó khẩn cấp của khu vực đã trải qua 2 đêm hỗn loạn. Ông cho biết các thùng dầu ở nhà máy lọc dầu Eshki đã bốc cháy và không có thương vong xảy ra. Nga đã nhiều lần cáo buộc Ukraine tiến hành các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhắm vào cơ sở hạ tầng và mục tiêu quân sự ở các khu vực biên giới với Nga. Kiev hiếm khi nhận trách nhiệm đứng sau những vụ việc trên. Trước đó, Moscow đã đổ lỗi Kiev tiến hành vụ tấn công vào hôm 29 tháng 4, đốt cháy một kho chứa dầu ở Sevastopol. Theo Reuters, quân đội Ukraine từng tuyên bố phá hoại hệ thống hậu cần của Nga là một phần trong quá trình chuẩn bị phản công của nước này. Ông Vladimir Zhukov, một quan chức ở vùng Zaporizhia do Nga bổ nhiệm hôm 4 tháng 5 cho biết Ukraine đã tập trung đủ lực lượng tinh nhuệ ở tiền tuyến để phát động cuộc phản công trong khu vực. Chiến thuật của Kiev là tiến hành các hoạt động trinh sát để chọc thủng tuyến đầu của Moscow, sau đó đẩy lực lượng tiến lên tấn công toàn diện. Chia sẻ với Sputnik, ông Zhukov cho biết quân đội Nga biết rõ kế hoạch của Ukraine, trong đó thành phố Tomak có thể là một trong những hướng phản công chính mà Kiev lựa chọn. Đáng chú ý, vị quan chức cảnh báo rằng cuộc phản công của Ukraine ở vùng Zaporizhia có thể đặt dấu chấm hết cho chế độ Kiev. Trước đó vào hôm 3 tháng 5, ông Zhukov nói rằng quân đội Nga đã đẩy lùi một cuộc tấn công của lực lượng Ukraine ở gần thành phố Orekhov thuộc Zaporizhia. Theo Sputnik, chính phủ Ukraine đã lên kế hoạch cho một cuộc phản công lớn chống lại Nga trong vài tháng qua. Các chuyên gia quân sự của Kiev và phương Tây nhiều lần chỉ định vùng Zaporizhia có thể là mục tiêu chính để Ukraine công phá, sau đó mở đường tiếp cận biển Azov và cắt đứt hành lang đất liền nối tới bán đảo Crimea. Nga đã đơn phương sáp nhập vùng Zaporizhia của Ukraine vào tháng 9 năm ngoái sau một cuộc trưng cầu dân ý bất chấp Ukraine và phương Tây phản đối. Sputnik cho biết khoảng 70% diện tích Zaporizhia đang do Nga kiểm soát, nhưng quân đội Ukraine vẫn nắm giữ thủ phủ của vùng.
Cũng liên quan đến chiến địa miền Nam, quyền thống đốc vùng Kherson do Nga bổ nhiệm Vladimir Sandro ngày 4 tháng 5 chia sẻ với TASS rằng các lực lượng vũ trang Moscow vào ngày 3 tháng 5 đã phá hủy 4 máy bay không người lái của Ukraine nhắm vào khu dân cư ở tả ngạn vùng Kherson. Cụ thể, ông Sandro tuyên bố các quân nhân Nga quyết chặn mọi nỗ lực tăng cường tấn công của Ukraine ở Kherson. Đơn cử hôm qua, các đơn vị phòng không đã phá hủy 4 máy bay không người lái mà Kiev triển khai để tấn công các khu dân cư yên bình. Vị quan chức cho biết Moscow cũng đã ngăn chặn nỗ lực tập trung quân và khí tài của Ukraine ở hữu ngạn sông Dnipro. Ông Sandro nhấn mạnh thêm, pháo binh Nga sẽ nghiền nát Ukraine khi họ tập hợp lực lượng và di chuyển quân, khí tài trong khu vực. Nếu Kiev dám tiếp cận, quân đội Moscow sẽ đánh kẻ thù tan tác, dù là trên sông, trên cánh đồng hay vùng đầm lầy. Chúng tôi đã sẵn sàng. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galugin mới đây cảnh báo việc phương Tây cấp vũ khí hỗ trợ Ukraine phản công sẽ không dẫn đến kết cục nào tốt đẹp, ngoài gây ra cảnh đổ máu tàn khốc hơn. Trả lời phỏng vấn tờ báo Izvestia, ông Galugin cho biết phương Tây đang phá vỡ nỗ lực hướng đến đàm phán hòa bình khi kêu gọi Ukraine đánh bại Nga. Vị Thứ trưởng gay gắt nỗ lực bơm vũ khí hiện đại cho Ukraine cho thấy lối hành động thiếu suy nghĩ và vô trách nhiệm của phương Tây. Việc ủng hộ Kiev phản công chỉ gây ra cảnh đổ máu và làm leo thang xung đột hơn nữa. Ông Galugin nhấn mạnh Ukraine và phương Tây nên được cảnh báo để nhận thức được những hậu quả tồi tệ khó tránh khỏi từ những kế hoạch của họ, đồng thời khẳng định lực lượng Nga đã sẵn sàng đối phó với mọi diễn biến trong xung đột. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning hôm 4 tháng 5 đã kêu gọi các bên liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine tránh mọi hành động có thể làm leo thang căng thẳng, thông tin được Reuters đăng tải. Trong một cuộc họp báo ngắn phản hồi yêu cầu bình luận của hãng thông tấn TASS về khả năng Ukraine dùng máy bay không người lái tấn công Điện Kremlin, phát ngôn viên Mao Ning kêu gọi các bên liên quan nên tránh bất kỳ hành động nào khiến căng thẳng leo thang. Khi được hỏi liệu Trung Quốc có thay đổi kế hoạch cử đặc phái viên tới Ukraine sau vụ việc trên hay không, bà Mao Ning nói rằng Trung Quốc sẽ kịp thời cập nhật thông tin cần thiết cho báo giới. Nữ phát ngôn viên cũng nhấn mạnh Bắc Kinh sẽ cùng với cộng đồng quốc tế tiếp tục đóng vai trò mang tính xây dựng, tạo điều kiện thúc đẩy giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Trước đó, cơ quan truyền thông của Tổng thống Nga cho biết vào sáng sớm ngày 4 tháng 5, Ukraine đã nỗ lực tiến hành một cuộc tấn công bằng 2 máy bay không người lái và dinh tổng thống nằm trong khuôn viên Điện Kremlin. Các sĩ quan quân đội và an ninh Nga đã nhanh chóng tiêu diệt và vô hiệu hóa các UAV bằng hệ thống tác chiến điện tử. Tổng thống Putin không bị thương và vẫn tiếp tục công việc bình thường. Điện Kremlin xem vụ việc là một cuộc tấn công cực đoan đã được lên kế hoạch nhằm ám sát Tổng thống Nga. Moscow có quyền tiến hành các biện pháp trả đũa phù hợp. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 3 tháng 5 đã bác bỏ cáo buộc trên phát biểu tại một cuộc họp báo ở Phần Lan. Nhà lãnh đạo cho biết mối quan tâm của ông là bảo vệ các thành phố làng mạc trước các cuộc giao tranh với Nga. Chúng tôi không tấn công ông Putin hay Moscow, chúng tôi chiến đấu trên lãnh thổ của mình, ông Zelensky khẳng định. Theo ông, vì ông Putin không có chiến thắng nào để thông báo, cho nên đã dựng chuyện về vụ tấn công bằng UAV. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Sputnik dẫn thông cáo báo chí của quân đội Mỹ cho biết là các gã khổng lồ quốc phòng Lockheed Martin và Raytheon đã ký hợp đồng với Lầu Năm Góc để sản xuất các hệ thống tên lửa chống tăng Javelin với tổng trị giá là 7,2 tỷ đô la Mỹ. Thông cáo mới của quân đội Mỹ không đề cập ngày giao hàng và số lượng tên lửa chống tăng Javelin được sản xuất sắp tới. Tuy nhiên, Washington tiết lộ, đơn hàng sẽ được giao cho quân đội trong khoảng thời gian từ năm 2023 đến 2026. Quân đội Mỹ cho biết đang hợp tác với ngành công nghiệp quốc phòng để rút ngắn thời gian sản xuất và cung cấp các hệ thống Javelin nhằm bổ sung lượng thiếu hụt càng nhanh càng tốt. Theo các nhà phân tích, Raytheon và Lockheed Martin đang cùng sản xuất khoảng 400 hệ thống Javelin mỗi tháng. Trước đây sản lượng chỉ là 1.000 bộ mỗi năm. Sputnik cho biết từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, Mỹ đã cấp hơn 10.000 tên lửa chống tăng Javelin cho Ukraine. Theo ước tính sơ bộ, Kiev đã nhận được 1/3 hệ thống tên lửa chống tăng phiên bản nâng cấp trong kho vũ khí của Mỹ. Trước đó có thông tin cho rằng lực lượng vũ trang Ukraine gặp vấn đề trong việc bảo trì bệ phóng tên lửa Javelin. Chúng khó sử dụng hơn các loại tên lửa di động khác và cần có pin cũng như chất làm mát argon để hoạt động. Vào tháng 4, Lầu Năm Góc cho biết đã trao hợp đồng trị giá 215 triệu đô la Mỹ cho nhà sản xuất tên lửa Aerojet Rocketdyne để mở rộng và hiện đại hóa việc sản xuất tên lửa dẫn đường chính xác cũng như Javelin và tên lửa phòng không vác vai Stinger cho Ukraine. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã đến tiểu bang ven biển Boao của Ấn Độ vào hôm 4 tháng 5 để hội đàm với ngoại trưởng các nước thành viên Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Đây là khối chính trị và an ninh có 8 thành viên bao gồm Nga và Trung Quốc. Theo Reuters, một cuộc họp kéo dài 2 ngày bắt đầu với cuộc hội đàm giữa Tổng thư ký SCO Jiang Minh và Ngoại trưởng Ấn Độ Subramaniam Jaishankar.
Ông Jaishankar đã có kế hoạch tổ chức các cuộc hội đàm song phương với ông Lavrov vào cuối ngày 4 tháng 5. Được biết, Ấn Độ và Nga đã đồng ý tăng cường quan hệ đối tác quốc phòng trong các cuộc đàm phán giữa các bộ trưởng quốc phòng diễn ra vào hồi tháng trước. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, Taiwan News đưa tin, các đảng viên Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ ngày 3 tháng 5 thông báo về kế hoạch công bố dự luật cạnh tranh Trung Quốc 2.0. Mục tiêu của dự luật là nhằm tăng cường khả năng của Washington trong việc đối phó với Bắc Kinh về công nghệ, an ninh và các vấn đề liên quan đến Đài Loan. Lãnh đạo phe đa số Dân Chủ tại Thượng viện Chuck Schumer và các chủ tịch Ủy ban Dân Chủ tuyên bố sẽ soạn thảo luật nhằm hạn chế dòng công nghệ tiên tiến tới Trung Quốc, thắt chặt các quy tắc để ngăn dòng vốn Mỹ đổ vào Trung Quốc, cũng như tiếp tục hỗ trợ các đồng minh và đối tác, ngăn chặn Trung Quốc khơi mào xung đột với Đài Loan. Các nghị sĩ hy vọng dự luật sẽ được đưa ra trong vài tháng tới. Theo ông Chuck Schumer, dự luật cạnh tranh Trung Quốc 2.0 sẽ mở rộng đạo luật CHIPS vào khoa học năm 2022. Tại một cuộc họp báo, ông Schumer hy vọng dự luật sẽ nhận được ủng hộ của lưỡng đảng. Dự luật sẽ cần lá phiếu thuận của các đảng viên Cộng hòa, phe kiểm soát Hạ viện Mỹ để trở thành luật. Theo Taiwan News, Quốc hội Mỹ đã chứng kiến nhiều chia rẽ trong các năm qua do sự khác biệt đảng phái, nhưng các chính sách cứng rắn với Trung Quốc là một trong số ít lĩnh vực đạt được sự đồng thuận của lưỡng đảng. Đạo luật CHIPS cũng được thông qua vào năm ngoái với sự ủng hộ nhiệt liệt từ cả hai bên. Khác với người tiền nhiệm Rodrigo Duterte, Tổng thống Ferdinand Marcos đã có nhiều động thái củng cố quan hệ đồng minh giữa quốc gia Đông Nam Á với Mỹ. Đáng chú ý, Nikkei Asia ngày 4 tháng 5 cho biết là Mỹ và Philippines đang hướng tới việc chia sẻ thông tin tình báo quân sự và phối hợp chặt chẽ hơn để đề phòng bất kỳ hành vi cưỡng ép nào của Trung Quốc ở Biển Đông và quanh đảo Đài Loan. Trước đó vào ngày 3 tháng 5, Lầu Năm Góc công bố một số chi tiết về hướng dẫn hợp tác quốc phòng giữa Mỹ và Philippines sau khi tài liệu được Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Ferdinand Marcos thông qua tại cuộc họp ở Nhà Trắng trong tuần qua. Cũng tại Washington, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã tiếp Tổng thống Philippines tại Lầu Năm Góc vào ngày 3 tháng 5. Chuyến thăm hiếm hoi của một nhà lãnh đạo nước ngoài tới Bộ Quốc phòng Mỹ cho thấy sự cấp bách và quyết tâm của cả hai bên trong việc tăng cường hợp tác quốc phòng. Theo tuyên bố của thư ký báo chí Lầu Năm Góc Patrick Ryder, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh mong muốn tăng cường hợp tác tác chiến và lập kế hoạch song phương, bao gồm tăng cường nhịp độ các hoạt động hàng hải, chẳng hạn như tuần tra chung để hỗ trợ việc thực hiện hợp pháp các quyền của Philippines ở Biển Đông. Trong một cuộc họp báo, ông Ryder nhấn mạnh Washington và Manila đang đứng trước khoảnh khắc chuyển đổi, đồng thời nói thêm rằng Bộ trưởng Mỹ Austin và Tổng thống Philippines dự kiến thảo luận về một loạt các chủ đề an ninh. Theo bản hướng dẫn hợp tác quốc phòng Mỹ-Philippines, Washington và Manila đặt mục tiêu thúc đẩy nỗ lực thống nhất trên tất cả các lĩnh vực hợp tác quốc phòng và an ninh song phương để duy trì sự tập trung vào các mối quan tâm an ninh chính của khu vực. Các hướng dẫn dường như đặt nền tảng cho việc lập kế hoạch song phương đối phó với các tình huống bất ngờ ở Biển Đông cũng như tại eo biển Đài Loan. Do vị trí nằm gần Đài Loan của Philippines, bất kỳ cuộc tấn công nào của Bắc Kinh vào hòn đảo sẽ ảnh hưởng đến an ninh của Manila. Chính quyền ông Biden cho rằng việc tăng cường hợp tác với Philippines trong một kịch bản thảm khốc như vậy sẽ giúp Mỹ có cơ hội tốt hơn để ngăn chặn Trung Quốc thu hồi hòn đảo, Nikkei bình luận. Chia sẻ thông tin tình báo theo thời gian thực là một trong những ưu tiên trong hợp tác quốc phòng. Tất cả các thỏa thuận mà chúng tôi đang thực hiện đều tập trung vào việc đảm bảo rằng chúng tôi chia sẻ thông tin với tốc độ giống với môi trường an ninh trong khu vực, một quan chức quốc phòng cấp cao của Mỹ nhấn mạnh. Theo Nikkei, Mỹ và Philippines đã tuyên bố mở rộng chia sẻ thông tin về các dấu hiệu cho thấy mối đe dọa đối với an ninh của cả hai nước, nhằm đảm bảo họ có thể đối phó với bất kỳ thách thức nào. Washington và Manila đã đồng ý ký kết một khuôn khổ chia sẻ thông tin tình báo vào cuối năm nay, được gọi là Thỏa thuận An ninh chung về thông tin quân sự, khi hai bên tổ chức các cuộc họp 2+2 giữa các nhà lãnh đạo đối ngoại và quốc phòng trong tuần này. Thỏa thuận nhằm trao đổi thông tin tình báo quân sự một cách kịp thời. Hai bên dự kiến sẽ hoàn thiện các chi tiết của thỏa thuận trong một cuộc đàm phán tiếp theo. Theo Nikkei, hiểu rõ hơn về vị trí và chuyển động của các tàu Trung Quốc từ các thông tin tình báo được chia sẻ sẽ giúp Manila thực hiện an toàn các nhiệm vụ tiếp tế cho tàu hải quân nước này trên Biển Đông. Ngoài ra, Mỹ và Philippines cũng sẽ hợp tác để nâng cao nhận thức về hàng hải và an ninh ở khu vực nhạy cảm này bằng cách tiến hành các hoạt động hàng hải kết hợp như tuần tra chung. Nikkei nói thêm, các hướng dẫn hợp tác quốc phòng sẽ điều hướng để quân đội hai nước tăng cường khả năng tương tác trên đất liền, trên biển, trên không, ở không gian và trong lĩnh vực mạng. Hai bên sẽ tăng cường nỗ lực giải quyết các hoạt động vùng xám và chiến tranh không theo quy ước. Cũng nói về khu vực châu Á đầy biến động, Seoul, Washington và Tokyo
đang tăng cường phối hợp an ninh khi Bình Nhưỡng gia tăng các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa thông qua các vụ thử khiêu khích vào đầu năm nay. Ở diễn biến mới, quân đội Mỹ tiết lộ các chỉ huy tàu ngầm của Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã có mặt trên một tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo của Mỹ lần đầu tiên vào tháng trước. Theo Yonhap, ngày 4 tháng 5, đây là dấu hiệu ba bên thúc đẩy hợp tác chống lại các mối đe dọa từ Triều Tiên. Trên dịch vụ thông tin của Lầu Năm Góc, cơ quan này đã đăng một loạt ảnh cho thấy 3 vị quan chức có mặt trên tàu USS Mining, tàu ngầm tên lửa đạn đạo lớp Ohio ở vùng lân cận đảo Guam vào ngày 18 tháng 4. 3 người là chuẩn đô đốc Lee Soo-yoon, chỉ huy lực lượng tàu ngầm của Hải quân Hàn Quốc, chuẩn đô đốc Rick Shep, chỉ huy của nhóm tàu ngầm 7 của Mỹ, và phó đô đốc Tateki Tawada, chỉ huy lực lượng tàu ngầm hạm đội Nhật Bản. Trên tàu ngầm, các quan chức cấp cao được tìm hiểu về đặc điểm và khả năng của tàu theo quân đội Mỹ. Tàu ngầm tên lửa đạn đạo hạt nhân là tài sản chiến lược quan trọng của Mỹ vì tàu được trang bị tên lửa Trident II T5 với tầm bắn 12.000 km. Loại tàu này thuộc một trong các nhánh của bộ ba hạt nhân Mỹ, bên cạnh tên lửa đạn đạo xuyên lục địa và máy bay ném bom chiến lược. Tàu ngầm tên lửa đạn đạo hạt nhân bắt đầu thu hút sự chú ý sau khi Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và người đồng cấp Mỹ đã thông qua tuyên bố Washington vào tháng trước. Trong đó, Mỹ cam kết tăng cường sự hiện diện của các tài sản chiến lược của nước này, bao gồm tàu ngầm tên lửa đạn đạo hạt nhân. Nói riêng về quan hệ giữa Seoul và Tokyo, Nikkei Asia ngày 4 tháng 5 đưa tin, một quan chức kinh tế hàng đầu của Hàn Quốc gần đây đánh giá rằng nước này có thể hợp tác chặt chẽ hơn với Nhật Bản trong một lĩnh vực mới, đặc biệt giữa bối cảnh an ninh đầy biến động trên thế giới. Cho Kyung-ho, Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Hàn Quốc cho biết sự tương đồng giữa nhu cầu năng lượng của các quốc gia khiến khí đốt tự nhiên lỏng LNG trở thành lĩnh vực hai nước có thể tìm thấy tiếng nói chung. Nhật Bản và Hàn Quốc nằm trong danh sách các quốc gia phụ thuộc vào nhập khẩu LNG nhiều nhất trên thế giới. Cân nhắc thêm yếu tố địa lý gần gũi, do đó tôi nghĩ rằng hai bên cần tăng cường hợp tác, ông Cho Kyung-ho trao đổi với Nikkei Asia. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida dự kiến thăm Seoul vào cuối tuần này. Đây là hoạt động ngoại giao mới nhất trong một loạt các hành động làm tan băng quan hệ Nhật-Hàn trong những tháng qua. Theo Bộ trưởng Kinh tế Hàn Quốc, môi trường chính trị thân thiện hơn có thể mở đường cho các hoạt động trao đổi kinh doanh mạnh mẽ hơn. Đặc biệt trong ngành công nghiệp tiên tiến, Hàn Quốc có khả năng cạnh tranh mạnh mẽ trong công nghệ sản xuất, trong khi Nhật Bản có khả năng cạnh tranh đáng kể về công nghệ phụ tùng và vật liệu tiên tiến. Vì vậy, nếu cùng làm việc trong những lĩnh vực này, chúng ta có thể tăng cường sức mạnh tổng hợp, ông Cho Kyung-ho nói thêm. Nhật Bản và Hàn Quốc đều là đồng minh của Mỹ. Washington trong nhiều năm qua đã kêu gọi hai nước hợp tác giải quyết các thách thức chung về sự trỗi dậy của Trung Quốc và một Triều Tiên ngày càng hiếu chiến. Theo Bộ trưởng Hàn Quốc, sự hợp tác càng trở nên quan trọng sau khi xung đột nổ ra ở Ukraine. Vị quan chức khẳng định Hàn Quốc sẽ tiếp tục làm việc để cải thiện mối quan hệ song phương với Nhật Bản. Ông đồng thời hy vọng có thể đến nước bạn trong tương lai để gặp gỡ người đồng cấp Shunichi Suzuki. Một cuộc họp không giải quyết được mọi thứ. Điều quan trọng là phải liên tục tổ chức nhiều vòng tham vấn, Bộ trưởng Cho Kyung-ho nhấn mạnh. Cũng nói về chuyến công du Hàn Quốc của Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida, theo Yonhap dẫn lời các quan chức ở Seoul tuyên bố hôm 4 tháng 5, nhà lãnh đạo sẽ được bảo vệ bởi lực lượng an ninh cấp cao nhất trong chuyến thăm vào cuối tuần này. Cân nhắc các vụ tấn công nhắm vào chính trị gia Nhật Bản trong thời gian qua, Seoul sẽ cung cấp mức bảo vệ cao nhất dành cho Thủ tướng Kishida khi ông đến dự hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol. Trước đây, Thủ tướng Nhật Bản không nằm trong số các nhà lãnh đạo nước ngoài đủ điều kiện nhận mức độ bảo vệ cao nhất. Nhưng thay đổi đã được đưa ra ngay trước chuyến thăm của ông Kishida. Theo văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, Yonhap cho hay một số yếu tố khác cũng được cân nhắc như khả năng cao về hành động khiêu khích của Triều Tiên giữa lúc Mỹ, Nhật, Hàn nỗ lực tăng cường hợp tác an ninh. Rủi ro các nhà hoạt động Hàn Quốc bất bình trước cách xử lý của Nhật Bản liên quan đến các vấn đề thời chiến cũng được nêu ra. Cơ quan an ninh Tổng thống Hàn Quốc từ chối cung cấp thông tin chi tiết về các biện pháp an ninh tăng cường. Ở diễn biến khác, vừa qua Tổng thống Iran Ebrahim Raisi đã có chuyến thăm Syria. Damascus hy vọng quan hệ hợp tác với Tehran sẽ cải thiện nền kinh tế của nước này, đồng thời giảm bớt ảnh hưởng từ các biện pháp trừng phạt của Mỹ. Tổng thống Iran Raisi đã đến Syria và bắt đầu chuyến thăm 2 ngày từ hôm 4 tháng 5. Theo Reuters, đây là chuyến công du đầu tiên của một nhà lãnh đạo Iran đến Damascus kể từ khi nội chiến bùng nổ Syria vào năm 2011. Trong chuyến thăm lần này, ông Raisi có kế hoạch trao đổi về việc mở rộng quan hệ chính trị và kinh tế với lãnh đạo nước chủ nhà là ông Bashar al-Assad, đồng thời tiến đến ký kết một số thỏa thuận song phương. Moshed, một người dân Syria nói với Reuters, chúng tôi hy vọng chuyến thăm của Tổng thống Iran sẽ mang lại lợi ích cho hai quốc gia, nhất là khi nền kinh tế của chúng tôi đang rơi vào tình trạng tồi tệ. Hy vọng đây không chỉ là cơ hội để hai nước làm sâu sắc hơn quan hệ song phương, mà còn có thể cùng nhau đối phó với lệnh trừng phạt từ Mỹ, cũng như thắt chặt quan hệ với các quốc gia khác. Nhiều người Syria khác cũng hoan nghênh chuyến thăm của lãnh đạo Iran và vui mừng khi quan hệ hai nước cải thiện, vì đó là động lực để cải thiện nền kinh tế, sự hòa bình
và ổn định trong khu vực. Chúng tôi rất vui khi Tổng thống Iran đến thăm. Chuyến đi sẽ có tác động tích cực đến người dân Syria. Chúng tôi cũng vô cùng hoan nghênh việc Iran và Ả Rập Xê Út hàn gắn quan hệ, đặc biệt là nhờ sự hỗ trợ của Trung Quốc. Diễn biến trên sẽ giúp phục hồi kinh tế và duy trì hòa bình ổn định. Iran, một người dân khác chia sẻ. Được biết vào hôm 3 tháng 5, Syria và Iran đã ký các biên bản ghi nhớ về hợp tác lâu dài và toàn diện trong nhiều lĩnh vực, bao gồm dầu mỏ, truyền thông, hàng không dân dụng, đường sắt và nông nghiệp. Người dân ở Damascus kỳ vọng sự hợp tác giữa hai nước sẽ giúp cải thiện tình hình kinh tế Syria vốn đã bị suy giảm sau 12 năm xung đột. Hôm 3 tháng 5, hàng ngàn người dân Hungary đã xuống đường biểu tình ở thủ đô Budapest để phản đối dự luật mới của chính phủ, trong đó xóa bỏ tư cách công chức của giáo viên và tăng đáng kể khối lượng công việc của họ. Reuters đưa tin hôm 4 tháng 5, gần 5.000 giáo viên nói rằng họ sẽ nghỉ việc nếu dự luật có hiệu lực. Tuy nhiên, chính phủ và Thủ tướng Hungary Viktor Orbán vẫn tỏ ra cứng rắn và quyết tâm thúc đẩy dự luật được cho là có thể cắt giảm một số quyền lợi của giáo viên. Được biết, năm ngoái, giáo viên ở Hungary cũng đình công và diễu hành yêu cầu chính phủ tăng lương, giữa bối cảnh lạm phát ở nước này tăng lên trên 25%, khiến mức lương của các nhà giáo không đủ sống. Dữ liệu năm 2021 chỉ ra lương giáo viên ở Hungary thuộc nhóm dưới mức lương trung bình của các quốc gia. Trong cuộc biểu tình đó, cảnh sát đã dùng hơi cay chống lại đám đông hỗn loạn. Diễn biến tương tự cũng đã xảy ra vào ngày 3 tháng 5 vừa qua. Nhiều nhà phê bình mô tả dự thảo là luật trả thù để chính phủ trừng phạt các hành động phản kháng đã kéo dài suốt một năm qua. Hàn Ca, một sinh viên, chia sẻ với Reuters, tôi không tin dự thảo mà chính phủ vừa ban hành là sự thật. Hành động đó thật tàn nhẫn, đã có ý kiến cho rằng đó là luật trả thù. Nếu dự thảo đó được thực thi, có lẽ sẽ không còn giáo viên nào theo nghề, và đó là một điều cực kỳ tồi tệ. Trong khi đó, chính phủ Hungary nói rằng dự luật mới được đưa ra nhằm thúc đẩy phát triển chất lượng giáo dục của nước này. Một bản dự thảo về luật nói trên có nội dung quy định các hành vi và giao tiếp của giáo viên sẽ bị giám sát bởi các phương tiện kỹ thuật. Mặc dù chính phủ đã hứa sẽ bỏ quy định trên, cùng một số điều khoản nhỏ khác trong dự thảo, các cuộc đàm phán giữa chính quyền và công đoàn giáo viên vẫn tiếp diễn. Một giáo viên tham gia biểu tình nói với Reuters, những gì chúng ta đang thấy là sự vờ vịt của chính phủ. Họ tỏ ra thiện chí đàm phán và nới lỏng luật, nhưng kỳ thực đó chỉ là một lời hứa suông. Nếu dự thảo luật ở trên được thông qua với những điều khoản hiện tại, thì từ ngày 1 tháng 6, số giờ làm việc của giáo viên tại Hungary sẽ tăng lên từ 8 đến 12 giờ, thời gian làm việc mỗi tuần dao động từ 40 đến 48 giờ. Hungary đang ngày càng thiếu hụt giáo viên, chủ yếu do lương thấp, cũng như môi trường làm việc bị kiểm soát nghiêm ngặt và bất ổn. Tại Colombia, Văn phòng Thanh tra Nghị viện của chính phủ cho biết nhóm vũ trang lớn thứ hai của nước này đã trả tự do cho một công dân Mỹ gốc Thụy Điển bị bắt giữ từ tháng 3, Reuters hôm 4 tháng 5 cho biết. Người đàn ông người Mỹ gốc Thụy Điển, Ulf Allison, đã bị nhóm phiến quân Quân đội Giải phóng Quốc gia ELN bắt cóc vào ngày 1 tháng 3 và được thả vào hôm 3 tháng 5 vừa qua. Ông Allison đã được bàn giao cho một ủy ban nhân đạo ở tỉnh Norte-Santander ở phía đông bắc Colombia. Trước đó, thanh tra nghị viện của chính phủ nói rằng ủy ban nhân đạo đã ở vùng Catatumbo nhiều ngày để đạt được thỏa thuận trả tự do cho ông Allison với nhóm phiến quân ELN. Theo Reuters, hồi tháng 4, nhóm vũ trang xác nhận bắt cóc ông Allison, 63 tuổi. Chính phủ Colombia và nhóm ELN đã bắt đầu vòng đàm phán thứ 3 về thỏa thuận hòa bình ở Havana, Cuba vào ngày 2 tháng 5. ELN được các linh mục Công giáo cực đoan thành lập vào năm 1964 với hơn 5.800 thành viên, bao gồm 2.900 chiến binh. Nhóm này bị cáo buộc kiếm tiền bằng cách buôn bán chất cấm, bắt cóc và khai thác mỏ trái phép. Thưa quý vị, nạn đói vẫn rình rập quốc gia Somalia khiến người dân rơi vào tình trạng suy dinh dưỡng nghiêm trọng. Liên Hợp Quốc đã ra sức kêu gọi viện trợ cho đất nước Đông Phi nghèo khó này. Tuy nhiên, nỗ lực trên gặp không ít khó khăn giữa lúc thế giới có nhiều bất ổn. Những đám cây non đã bắt đầu mọc rải rác trên vùng đất khô cằn đầy cát ở Dulo, thị trấn thuộc vùng Kidal, phía nam Somalia. Đây là nơi 150.000 người Somalia rời bỏ nhà cửa từ những vùng đất xa xôi tìm đến với hy vọng tìm được cuộc sống ổn định, no đủ hơn. Reuters cho biết Somalia đã trải qua đợt hạn hán tồi tệ nhất trong 40 năm qua, khiến cho hàng triệu người phải sơ tán. Thiếu mưa nghiêm trọng, khô hạn kéo dài, người dân bị đẩy đến bờ vực nạn đói. Năm nay, điều tồi tệ ấy có lẽ sẽ tiếp diễn. Năm ngoái, Somalia đã nhận được nguồn viện trợ lớn nên chưa tuyên bố chính thức về tình trạng nạn đói tồi tệ. Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cho biết thảm kịch vẫn tiếp diễn khi có 43.000 ca tử vong ở Somalia vào năm 2022 liên quan đến hạn hán, một nửa trong số đó là trẻ em dưới 5 tuổi. Bà Cindy McCain, giám đốc điều hành của chương trình Lương thực Thế giới WFP, nhấn mạnh, chúng ta đã có thể ngăn chặn nạn đói vào năm ngoái, nhưng vẫn còn rất nhiều việc phải làm để tiếp tục tránh viễn cảnh tồi tệ đó. Tại Đô Lô, giá ngô tăng khoảng 23% so với cùng kỳ năm ngoái, theo dữ liệu của Ngân hàng Thế giới cập nhật hồi tháng 4.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi viện trợ 2,6 tỷ đô la để giúp đỡ 7,6 triệu người Somali vào năm 2023. Tuy nhiên, cho đến nay, tổ chức chỉ mới huy động được 609 triệu đô la. Suy thoái kinh tế toàn cầu, tác động kéo dài của đại dịch và các cuộc khủng hoảng toàn cầu, bao gồm cuộc chiến Nga-Ukraine, được cho là những nguyên nhân khiến cho ngân sách viện trợ giảm đáng kể. Reuters hôm 4 tháng 5 cho biết khoảng 350 người Nigeria, hầu hết là sinh viên, đã đến sân bay Abuja vào ngày 3 tháng 5 sau khi được sơ tán khỏi Sudan, quốc gia Bắc Phi đang chìm trong xung đột phe phái. Theo Reuters, nhiều người trong nhóm công dân Nigeria vừa được sơ tán đã bị kẹt lại ở biên giới Sudan, Ai Cập nhiều ngày trước khi được trở về nước. Một sinh viên cho biết các phe tham chiến thậm chí đã xông vào trường học ở Khartoum. Tình hình quá bất ổn nên em quyết định rời khỏi Sudan. Nhóm công dân Nigeria đã được ông Abike Dabiri Erium, Chủ tịch Ủy ban phụ trách các vấn đề về người Syria tại Diaspora, tiếp nhận ở sân bay quốc tế Nnamdi Azikiwe. Ông Erua tiếp tục kêu gọi các cơ quan viện trợ cần phối hợp tốt hơn nữa để giúp người dân Nigeria hồi hương. Được biết, Nigeria là một trong những quốc gia có nhiều sinh viên du học ở Sudan. Cuộc xung đột giữa quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự của Sudan, RSF, đã khiến cho hàng trăm người thiệt mạng và hàng ngàn người rời bỏ nhà cửa. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, Reuters hôm 4 tháng 5 dẫn thông tin từ lực lượng cứu hộ và truyền thông Ý cho biết vùng Emilia-Romagna, phía bắc của nước Ý, đã hứng chịu mưa lớn xối xả và gây ra lũ lớn, khiến ít nhất là 2 người thiệt mạng. Hãng tin ANSA cho biết một người đi xe đạp lớn tuổi ở thị trấn Castancholonese thuộc vùng Emilia-Romagna đã thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi. Phát ngôn viên của lực lượng cứu hỏa thông tin thêm, một người đàn ông khác khoảng 70 tuổi đã thiệt mạng trong vụ sập nhà do lũ ở làng Fontanales. Theo Reuters, trận mưa dữ dội đã xảy ra ở vùng Emilia-Romagna sau nhiều tháng khu vực bị hạn hán nghiêm trọng. Trước đó, tình trạng khô hạn làm dấy lên lo ngại mực nước sông Po, dòng sông lớn nhất nước Ý, chảy qua khu vực phía bắc của Emilia-Romagna xuống thấp báo động. Một số cảnh quay do lực lượng cứu hỏa công bố cho thấy cảnh lũ lụt ở một khu vực nằm giữa Bologna, thủ phủ vùng Emilia-Romagna, và thành phố của Taverna ở bờ biển Adriatic. Lực lượng cứu hộ cho biết đã tiến hành 400 đợt giải cứu và sơ tán hàng chục người mắc kẹt trong vùng lũ. Đơn vị điều hành đường sắt Trenitalia cho biết là nhiều dịch vụ đã bị hoãn lại, trong khi phần lớn các tuyến đường đã bị phong tỏa. Reuters hôm 4 tháng 5 cho biết là 2 nhà du hành vũ trụ người Nga đã mạo hiểm đi bộ bên ngoài trạm vũ trụ quốc tế ISS để di chuyển phần cứng của mô đun Rosquest sang mô đun phòng thí nghiệm đa năng mới Nauka. Trong nhiệm vụ kéo dài 6 giờ, các phi hành gia Sergei Prokopiev và Dmitry Petelin của cơ quan vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos đã mạo hiểm ra ngoài mô đun Post để chuyển và lắp đặt khóa không khí cho mô đun Nauka, đồng thời lắp bộ tản nhiệt để làm mát. Theo NASA, khóa không khí và bộ tản nhiệt gắn với mô đun Rovers đã được phóng lên tàu con thoi Atlantis STS-132 vào tháng 5 năm 2010. Chúng được di chuyển và lắp đặt bởi cánh tay robot của cơ quan vũ trụ châu Âu ESA do nhà du hành vũ trụ Andrei Fedyaev vận hành trên Nauka. Các phi hành gia Prokopiev và Petelin dự kiến sẽ tiếp tục thực hiện nhiệm vụ ngoài không gian vào ngày 12 tháng 5 để lắp bộ tản nhiệt trên mô đun Nauka và nối các đường dây cơ khí, điện và thủy lực. Khi các công nhân xây dựng và lực lượng an ninh tất bật làm việc, đường phố trang hoàng rực rỡ, thủ đô London của Anh thực sự rộn ràng và sôi động trước lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam vào hôm thứ Bảy tới đây. Nhiều người rủ nhau đến chụp hình cạnh bên vương miện và các bức ảnh hoàng gia bên ngoài cung điện Buckingham. Vua Charles 74 tuổi sẽ là vị vua lớn tuổi nhất đăng quang ở Anh trong 1.000 năm qua. Mẹ của ông, cố nữ hoàng Elizabeth, đã trị vì hơn 70 năm. Bà băng hà vào tháng 9 năm ngoái. Cung điện Buckingham hôm 1 tháng 5 cho biết dự kiến hơn 2.200 người sẽ tham dự lễ đăng quang của quốc vương Anh, bao gồm đại diện từ 203 quốc gia cũng như người hoạt động cộng đồng. Cung điện đã liên tục công bố thông tin chi tiết về lễ đăng quang của vua Charles. Có quy mô nhỏ hơn so với lễ đăng quang của cố nữ hoàng Elizabeth vào năm 1953, nhưng vẫn tràn đầy sự hào hoa và lộng lẫy, tiếp nối truyền thống 1.000 năm. Khoa học ngày càng phát triển và có lo ngại một ngày nào đó các cỗ máy sẽ thay thế công việc của con người. Gần đây, ở Thụy Sĩ, một công ty khởi nghiệp đã giới thiệu chú robot thông minh có thể đi tuần tra thay cho nhân viên bảo vệ. Với phát minh này, các doanh nghiệp chỉ cần một người quản lý để điều phối robot tham gia tuần tra, bao quát một khu vực ngoài trời rộng lớn. Nhân viên bảo vệ robot này đang đi tuần tra ở Thụy Sĩ. Robot có 2 bánh xe được phát triển bởi Accenture, một công ty khởi nghiệp về robot ở Zurich. Nó đã được tuyển dụng để làm bảo vệ cho công ty bảo mật Securitas AG của Thụy Sĩ trong hơn 6 tháng.
Ông Alessandro Mora, nhà sáng lập và giám đốc điều hành của Acento cho biết, robot Acento đang tuần tra các khu vực ngoài trời rộng lớn như trung tâm dữ liệu, hậu cần hoặc nhà máy sản xuất. Robot Acento di chuyển nhờ thiết kế kết hợp giữa chân và bánh xe với đầu robot chứa máy tính, pin, cảm biến và trí thông minh nhân tạo AI dựa trên điện toán đám mây. Nó có thể điều hướng trên địa hình gồ ghề và thậm chí là đi lên đi xuống cầu thang. Camera nhiệt giúp robot phát hiện người và phương tiện xung quanh, trong khi máy ảnh 360 độ có thể ghi lại hình ảnh của môi trường. Robot cũng có thể giao tiếp với người vận hành dự phòng ở trung tâm điều khiển. Vì vậy, Acento có khả năng đi đến mọi nơi mà một người có thể đi tới. Robot của chúng tôi có thể giúp cho công việc bảo vệ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều, Giám đốc Mora cho biết. Công ty Acento cho biết, robot của họ có thể giúp một người bảo vệ duy nhất có thể bao quát khu vực ngoài trời rộng lớn một cách hiệu quả, vốn thường đòi hỏi nhân lực đáng kể để trực tiếp tuần tra. Robot cũng sẽ tạo ra các báo cáo an ninh tự động hàng ngày và có thể được thuê theo giờ. Chúng tôi chọn thị trường bảo mật vì đây là nơi rất khó tìm người hiện nay. Các nhân viên an ninh phải làm việc nhiều giờ và trong mọi điều kiện thời tiết, Giám đốc Mora chia sẻ. Mặc dù giá cả của dịch vụ robot phụ thuộc vào nhiều yếu tố, song công ty Acento cho biết chi phí sẽ thấp hơn mức lương của nhân viên bảo vệ ở Thụy Sĩ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.